điều động, bổ nhiệm Giám đốc Công an 3 tỉnh. Trong tuần, từ ngày 12 tháng 8 đến 17 tháng 8, Bộ Công an tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động, bổ nhiệm Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh, Giám đốc Công an tỉnh Trà Vinh và Giám đốc Công an tỉnh Thái Bình. Ngày 12 tháng 8, tại thành phố Hạ Long, Công an tỉnh Quảng Ninh và Cục Tổ chức Cán bộ, Bộ Công an tổ chức lễ công bố, thông báo quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ. Tại buổi lễ, đại diện Cục Tổ chức Cán bộ, Bộ Công an đã công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động Thiếu tướng Đinh Văn Nơi, sinh năm 1976, quê quán quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ, Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh đến nhận và giữ chức vụ Cục trưởng Cục An ninh Chính trị Nội bộ, Bộ Công an. Điều động Đại tá Trần Văn Phúc, sinh năm 1978, quê quán huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội, Giám đốc Công an tỉnh Thái Bình, đến nhận và giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh. Trao quyết định và phát biểu giao nhiệm vụ, Thiếu tướng Nguyễn Ngọc Lâm, Thứ trưởng Bộ Công an chúc mừng Thiếu tướng Đinh Văn Nơi và Đại tá Trần Văn Phúc được lãnh đạo Bộ Công an tin tưởng giao nhiệm vụ công tác mới. Thứ trưởng Bộ Công an ghi nhận thành tích các giám đốc công an tỉnh đã đạt được trong thời gian qua, góp phần tích cực vào kết quả công tác đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội tại các địa phương. Thứ trưởng Nguyễn Ngọc Lâm tin tưởng Đại tá Trần Văn Phúc sẽ nhanh chóng tiếp cận công việc, giữ vững đoàn kết nội bộ, phát huy trí tuệ tập thể, làm tốt công tác tham mưu cho cấp ủy, chính quyền địa phương đảm bảo an ninh chính trị, trật tự, an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh, xây dựng lực lượng công an tỉnh Quảng Ninh ngày càng vững mạnh, toàn diện. Tại buổi lễ, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh cũng đã công bố quyết định về việc chỉ định đồng chí Đại tá Trần Văn Phúc, Giám đốc Công an tỉnh, tham gia Ban chấp hành, Ban Thường vụ Tỉnh ủy và giữ chức vụ Bí thư Đảng ủy Công an tỉnh Quảng Ninh nhiệm kỳ 2020-2025. Sáng ngày 15 tháng 8, Cục An ninh Chính trị Nội bộ, Bộ Công an đã tổ chức lễ công bố và trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động đối với Thiếu tướng Đinh Văn Nơi, Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh đến nhận công tác và giữ chức vụ Cục trưởng Cục An ninh Chính trị Nội bộ. Theo báo Công an Nhân dân, tại buổi lễ, đại diện Cục Tổ chức Cán bộ đã công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động Thiếu tướng Đinh Văn Nơi, Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh đến nhận công tác và giữ chức vụ Cục trưởng Cục An ninh Chính trị Nội bộ, Bộ Công an. Thưa ủy quyền của đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an, Thứ trưởng Phạm Thế Tùng đã trao quyết định tặng hoa chúc mừng Thiếu tướng Đinh Văn Nơi. Chiều cùng ngày, tại Công an tỉnh Trà Vinh, Bộ Công an tổ chức lễ thông báo, công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ. Tại buổi lễ, lãnh đạo Cục Tổ chức Cán bộ, Bộ Công an thông báo quyết định điều động Đại tá Trần Xuân Ánh, sinh năm 1975, quê quán huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh, Giám đốc Công an tỉnh Trà Vinh, đến nhận công tác và giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Thái Bình. Đồng thời, Bộ Công an công bố quyết định điều động, bổ nhiệm Đại tá Nguyễn Thanh Hải, sinh năm 1973, quê quán huyện Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp, Phó Giám đốc Công an tỉnh Đồng Tháp, đến nhận công tác và giữ chức Giám đốc Công an tỉnh Trà Vinh. Phát biểu tại buổi lễ, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an ghi nhận, đánh giá cao tinh thần trách nhiệm, những đóng góp của Đại tá Trần Xuân Ánh trong thời gian qua. Đại tá Trần Xuân Ánh đã cùng với Ban Thường vụ, Đảng ủy, lãnh đạo Công an tỉnh Trà Vinh chỉ đạo thực hiện có hiệu quả công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng đáp ứng yêu cầu công tác, siết chặt kỷ luật, kỷ cương trong nội bộ, chỉ đạo triển khai thực hiện có hiệu quả công tác bảo đảm an ninh, trật tự trên địa bàn tỉnh. Đối với tân Giám đốc Công an tỉnh Trà Vinh, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị Đại tá Nguyễn Thanh Hải sớm tiếp nhận công việc, tiếp cận địa bàn, phát huy năng lực, kinh nghiệm trong quá trình công tác, giữ gìn sự đoàn kết, thống nhất trong Ban Thường vụ Đảng ủy, lãnh đạo Công an tỉnh, phát huy sức mạnh của tập thể, chỉ đạo thực hiện tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, đồng thời thực hiện tốt công tác tham mưu với cấp ủy, chính quyền địa phương lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện bảo đảm ổn định tình hình an ninh chính trị, trật tự, an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh Trà Vinh. Ngày 16 tháng 8, tại Thái Bình, Bộ Công an tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ. Theo Thông tấn xã Việt Nam, tại buổi lễ, lãnh đạo Cục Tổ chức Cán bộ, Bộ Công an thông báo quyết định về việc điều động Đại tá Trần Văn Phúc, sinh năm 1978, quê quán huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội, Giám đốc Công an tỉnh Thái Bình giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh. Điều động Đại tá Trần Xuân Ánh, sinh năm 1975, quê quán huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh, Giám đốc Công an tỉnh Trà Vinh đến nhận công tác và giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Thái Bình. Tại buổi lễ, Thiếu tướng Nguyễn Ngọc Lâm, Thứ trưởng Bộ Công an và Bí thư Tỉnh ủy Thái Bình Ngô Đông Hải chúc mừng hai đồng chí đã được Bộ Công an tin tưởng giao nhiệm vụ mới, biểu dương những thành tích hai đồng chí đã đạt được thời gian qua, đồng thời mong muốn thời gian tới các đồng chí tiếp tục phát huy thành tích đã đạt được, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.